Gì ạ? Em kể nghe chuyện này. Chuyện gì? Em mới đi nhiều chuyện nhà bà Tám về. Bà nói với em hả? Bà định đi trổ cặp lo mà bà sợ ảnh hưởng đến việc ti mẹ nên do dự chú có đi. Ủa, thằng Tí 2 tuổi rồi mà cũng còn ti mẹ nữa hả? Đâu có, thằng Tí nó cai sữa lâu rồi. Ủa, vậy bà sợ ảnh hưởng gì? Mà bà nói ông hàng xóm nhà bà còn. Anh đi mát anh Tám.